Chào mừng mọi người đã đến với bài phân tích ngày hôm nay. Cứ thử tưởng tượng chúng ta đang lật mở một hồ sơ vụ án tâm lý vô cùng đen tối, nơi hung thủ không hề để lại bất kỳ một dấu vết vật lý nào, nhưng lại bòn rút cạn kiệt toàn bộ sinh khí của nạn nhân. Khái niệm về những ma cà rồng cảm xúc thực sự không chỉ là truyền thuyết đâu, mà nó là một hiện tượng lâm sàng có thật. Chúng ta sẽ cùng nhau bóc tách từng lớp của cái bẫy tâm lý đáng sợ này. Nào, hãy bắt đầu bằng việc nhận diện nghi phạm. Đã bao giờ chúng ta bước vào một căn phòng và đột nhiên cảm thấy toàn bộ năng lượng như bị hút cạn bởi một cá nhân duy nhất chưa? Thật sự thì những kẻ săn mồi này không hành động ngẫu nhiên đâu. Họ có phương pháp, tính toán cực kỳ kỹ lưỡng để bòn rút nguồn dự trữ cảm xúc từ mục tiêu của mình. Ok, hãy cùng đi sâu vào hồ sơ này nhé. Kịch bản của kẻ thao túng được chia thành 4 giai đoạn có tính toán rất rõ ràng. 1. The Emotional Vampire. 2. Playing the Fake Victim. 3. Attack of Flying Monkeys. Và 4. The No Contact Solution. Chuyển sang phần đầu tiên, phần 1, The Emotional Vampire, phụ đề Psychological Parasites. Chìa khóa để hiểu nghi phạm này nằm ở khái niệm Covert Narcissist. Về cơ bản, đây là một dạng kiểu hình cực kỳ nhạy cảm và dễ bị tổn thương của chứng rối loạn nhân cách ái kỷ. Những người này liên tục bòn rút năng lượng cảm xúc từ người khác chỉ để chống đỡ cho một cái tôi vô cùng mong manh. Sinh học thần kinh cho thấy khao khát này thực chất được thúc đẩy bởi hệ thống dopamine. Họ thèm khát sự chú ý đến mức không bao giờ là đủ. Bởi vì nếu phải thừa nhận những tổn thương sâu thẳm bên trong, ảo tưởng về sự hoàn hảo của họ sẽ sụp đổ hoàn toàn. Đó là một cơ chế sinh tồn tàn nhẫn, đúng không? Bước sang giai đoạn tiếp theo, phần 2, Playing the Fake Victim. Phụ đề, The Deception. Và điều này thực sự minh họa một cách xuất sắc sự đối lập đến rùng mình. Trước mặt đám đông, họ xây dựng một hình ảnh công chúng hoàn hảo, một nạn nhân đáng thương, dễ mến. Nhưng khi cánh cửa đóng lại thì sao? Thực tế riêng tư lại là một kẻ ác dâm cảm xúc. Họ sử dụng sự xa lánh và lạnh lùng như một thứ vũ khí sắc bén, hoàn toàn không bận tâm đến những giọt nước mắt hay nỗi đau của người khác. Câu nói này của tiến sĩ Jamie Hussman thực sự đã tóm gọn vấn đề. Những người ái kỷ giống như ma cà rồng, họ không thể tạo ra ánh sáng của riêng mình. Vì vậy, họ nuôi dưỡng bản thân bằng năng lượng, sự chú ý và tình yêu của người khác. Sự bất đồng nhận thức kinh khủng này khiến mục tiêu hoàn toàn bối rối. Người sống sót thậm chí còn thường xuyên phải xin lỗi cho những tổn thương mà chính kẻ lạm dụng đã cố tình gây ra cho họ. Quá ngược đời phải không? Vòng luẩn quẩn này diễn ra qua 4 giai đoạn rất dễ đoán. Đầu tiên là lý tưởng hóa hay còn gọi là love bomb, khi kẻ săn mồi đóng vai một đối tác hoàn hảo, ngọt ngào. Ngay sau đó là phá giá, khi chiếc mặt nạ rơi xuống và những lời đay nghiến bắt đầu. Bước thứ 3 là vứt bỏ, đổ gục mọi lỗi lầm lên đầu nạn nhân. Và cuối cùng là hoovering, một nỗ lực tuyệt vọng nhằm hút mục tiêu quay trở lại. Một vòng lặp cực kỳ bài bản để đưa lên mây, dìm xuống bùn và rồi lại tái sử dụng nạn nhân. Nào, hãy cùng xem sự việc leo thang như thế nào trong phần 3, Attack of Flying Monkeys, phụ đề De-escalation. Ở bước này, kẻ thao túng tung ra những Flying Monkeys. Thuật ngữ này dùng để chỉ những người bị kẻ lạm dụng lôi kéo để làm gián điệp, tung tin đồn và quấy rối mục tiêu thay cho họ. Nhờ sử dụng những đặc vụ này, kẻ chủ mưu có thể đứng ngoài cuộc, giữ cho đôi tay mình hoàn toàn sạch sẽ, trong khi người khác thì làm những công việc bẩn thỉu nhất. Vậy, tại sao bạn bè hay người thân lại chịu trở thành tòng phạm? Có những lý do tâm lý rất thực tế đằng sau đó. Sự bất đồng nhận thức, thói quen né tránh xung đột, những liên kết tổn thương, và đặc biệt là nỗi sợ hãi cùng bản năng tự bảo vệ. Đôi khi, họ hùa theo kẻ lạm dụng đơn giản chỉ vì muốn bảo vệ sự an toàn của chính mình trong một ngôi trường quá độc hại. Có một ranh giới rất rõ ràng ở đây. Một bên là những kẻ tòng phạm có ý thức, những người biết rõ sự thật nhưng lại tận hưởng sự tàn ác đó. Bên kia là những tín đồ mù quáng, những người ngây thơ tin sái cổ vào câu chuyện bịa đặt và thế giới quan méo mó của kẻ lạm dụng. Dù vô tình hay cố ý, cả hai nhóm này đều gây ra những tổn thương cực kỳ sâu sắc cho nạn nhân. Điểm thực sự thú vị ở phần này là cách nó phơi bày các chiến thuật bôi nhọ, cô lập, gây bối rối, thao túng tâm lý bằng gaslighting và chiến thuật bắt cá nhiều tay hay triangulation. Khi những Flying Monkeys thi hành các chiến thuật này, người sống sót sẽ cảm thấy hoàn toàn bị bủa vây, mất phương hướng và bắt đầu nghi ngờ chính trí nhớ cũng như sự tỉnh táo của bản thân mình. Bây giờ, chúng ta sẽ bước vào hồi kết với phần 4, The No Contact Solution, phụ đề The Resolution. Vậy, giải pháp tối thượng ở đây là gì? Đó chính là no contact. Khái niệm này nghĩa là cắt đứt hoàn toàn mọi hình thức giao tiếp, cả trực tiếp lẫn gián tiếp với một cá nhân độc hại. Hãy nhớ, đây không phải là một đòn trả thù, nó là một ranh giới bảo vệ tuyệt đối không thể xuyên thủng nhằm giữ cho hệ thần kinh của chúng ta không bị tàn phá thêm nữa. Tuy nhiên,
Thực tế đôi khi không cho phép chúng ta cắt đứt hoàn toàn, ví dụ như khi có con chung hoặc ràng buộc pháp lý. Trong những trường hợp đó, chúng ta có hai chiến lược giảm thiểu tác hại, phương pháp Grey Rock và phương pháp Yellow Rock. Với phương pháp Grey Rock, chúng ta tự biến mình trở nên nhàm chán, vô cảm và không phản ứng, giống hệt như một hòn đá xám vậy. Mục tiêu là tước bỏ mọi mô nhữ cảm xúc, khiến kẻ thao túng chết đói vì không được cung cấp năng lượng nữa, cho đến khi chúng tự động mất hứng thú và bỏ đi. Ngược lại, phương pháp Yellow Rock tinh tế hơn một chút. Đó là sự tương tác trung lập đi kèm với phép lịch sự cơ bản. Chúng ta vẫn duy trì những từ ngữ xã giao như làm ơn hoặc cảm ơn để giữ hình ảnh hợp tác trước mặt người khác, nhưng thực chất, toàn bộ cảm xúc bên trong đều bị khóa chặt. Một ranh giới mềm mại nhưng cực kỳ kiên cố. Rất nhiều người vẫn luôn hy vọng rằng kẻ lạm dụng rồi sẽ tự nhận ra và thay đổi. Nhưng để mọi người dễ hình dung, con số này nói lên một sự thật phũ phàng. Cần từ 2,5 năm đến 5 năm trị liệu chuyên sâu thì mới mong thấy được sự thay đổi trên lâm sàng. Một cá nhân mang đặc điểm covert narcissist tự mình chữa lành là chuyện gần như bất khả thi, vì quá trình đó buộc họ phải đối mặt với những nỗi xấu hổ sâu kín nhất. Vậy tại sao giai đoạn hovering lại nguy hiểm đến vậy? Đây là một cái bẫy chết người. Nếu chúng ta mũi lòng và nhượng bộ trước những lời đường mật để quay lại, chắc chắn sự lạm dụng sẽ tiếp diễn. Thậm chí nó sẽ còn tàn khốc hơn trước rất nhiều, bởi vì giờ đây, kẻ săn mồi không còn cảm thấy e ngại trước sự độc lập của nạn nhân nữa. Hãy luôn nhớ rằng, hệ thần kinh chữa lành thông qua những kết nối an toàn, đối phó với hậu quả khủng khiếp của thao túng tâm lý là điều không ai có thể làm một mình. Việc dựa vào những mạng lưới hỗ trợ đáng tin cậy và các chuyên gia trị liệu là điều bắt buộc để chúng ta giành lại hiện thực và tìm lại chính mình. Khép lại bài phân tích hôm nay, có một câu hỏi khá rùng mình mà chúng ta cần suy ngẫm. Liệu có những kẻ tòng phạm vô hình nào đang ở ngay trong căn phòng của chúng ta lúc này không? Mọi người biết đấy, sự thao túng tâm lý độc hại thường ẩn mình ngay giữa thanh thiên bạch nhật. Việc trang bị cho mình kiến thức và nhận thức rõ ràng, suy cho cùng, chính là tấm khiên phòng thủ vững chắc nhất.